Như vậy thì trở lại là chúng ta đang tham gia vào cái chợ lớn nhất Việt Nam và lớn nhất thế giới. Để chúng ta là sẽ làm trùng cái chợ ở Việt Nam, và sau đó chúng ta mở ra thế giới. Nó rất là đơn giản luôn, rất là đơn giản luôn, vì nó đã là thế giới rồi, nó đã là toàn cầu rồi. Thì cái việc đầu tiên là gì? Đầu tiên là chúng ta xác định được rằng chúng ta cần luôn luyện như đã nói, và chúng ta sử dụng được hình ảnh chuyên nghiệp với những cái nội dung giá trị. Thì trên Facebook chúng ta cần phải xây cho mình một cái trang cá nhân của mình, hay là trang page. Chút xíu nữa Cam Ly chia sẻ về điều đó. Thì nó cần những cái điều gì? Khi mà bạn kinh doanh online đó, cái này là chúng ta thực sự là chỉ cần kinh doanh online thôi nha. Mà cái online vào thời đại này nhờ những cái công cụ và rất là kỳ diệu của công nghệ thông tin, rồi thời đại công nghiệp số, vân vân, và nhiều cái công cụ giúp chúng ta, robot và AI, vân vân, giúp chúng ta rất là nhiều. Phiên dịch cái gì là dịch một cái lèo một cái, mấy trăm trang dịch ra được ngay. Và có được chúng ta có thể sử dụng được hình ảnh, video, vân vân, rất là nhiều cái nguồn tài nguyên ở trên mạng xã hội. Vậy thì tại sao mà chúng ta không chọn những cái tốt nhất? Nó là những cái đang free. Thí dụ như trên Facebook thì rất nhiều nguồn tài nguyên free, rất là nhiều cái content free, rất là nhiều những cái nội dung free mà chúng ta có thể sử dụng được nó. Rồi trên YouTube rất là nhiều video free, vân vân, tất cả mọi thứ là free hết cho chúng ta. Có nghĩa là chúng ta đang ở vào cái thời đại cũng là thần thông luôn. Vì muốn có những cái điều đó cách đây 12 năm mà Cam Ly kinh doanh mọi người biết không? Không hề có để mà xài đâu, mà phải là tự hết, tự xây, tự làm hết. Còn vào cái thời đại này là mọi người đem cho mình và năn nỉ mình xài đi. Đó, các bạn thấy kỳ diệu không? Và đương nhiên phải nói đúng cái từ khóa, đó là phải biết ơn, phải cảm ơn, phải yêu thương. Chứ không phải là mình đi lấy của người ta xong rồi mình không nói một lời cảm ơn, hay mình không xin phép, hay là mình làm cái điều mà trái ý của người khác, thì nó sẽ gây ra cái điều không tốt cho chúng ta. Cho nên chúng ta tất cả mọi thứ là Cam Ly nói là hiện nay là nhân loại là đã có quá nhiều những cái công cụ và nó đều free hết. Thì chúng ta chỉ cần là bạn ơi, nội dung này hay lắm, cho mình copy nha. Thực ra đó, mỗi một người có một cái nội dung post lên Facebook thực ra cũng không có cái gì là riêng tư của họ cả đâu, mà họ cũng đều tận dụng những cái nguồn tài nguyên từ đâu đó. Nếu người đó không cho thì mình cũng sẽ có được những từ nguồn khác thôi, vì cũng chẳng có cái thứ gì mà độc quyền vào cái thời gian này được. Nên chúng ta có thể lịch sự để hỏi, và chúng ta xây được một cái trang rất là chuyên nghiệp, rất là giá trị, và có một cái tầm tư duy cao. Thì nhớ lại bạn Jin nói rằng là tại vì tuổi trẻ cho nên bị như thế này thế nọ. Nếu như bạn làm online thì là nó sẽ tùy thuộc vào cái kỹ năng và cái giá trị tư duy của bạn để bạn xây dựng, chứ nó không có tùy thuộc vào cái ngoại hình, cũng không tùy thuộc vào độ tuổi, không tùy thuộc vào nam hay nữ, hay là bạn ở đâu. Bạn ở đâu bạn cũng có thể làm được. Và bạn sẽ có cách để mà hút cái người mà bạn mong muốn, được không cả nhà? Đó, nên trước tiên là cái hình đại diện của bạn là phải nổi bật, phải thu hút, phải gây thiện cảm, được không cả nhà? Vì Cam Ly lướt sơ một vòng Cam Ly thấy có người không dám bỏ hình của mình lên Facebook nữa, bỏ toàn hoa rồi đồ ăn rồi cái gì đó thì nói lại về thời gian này, tất cả mọi cái hoạt động kinh doanh mà có giá trị là một. Với thứ hai là những người mua hàng mà họ có những cái sự đánh giá khảo sát
tốt thì họ đều chú ý đến người nào là người bán hàng cho họ, người đó ra sao. Rồi á, cái công ty bán hàng của họ đó là cái người chủ đó ra sao. Họ tìm hiểu hết, chứ không phải là như cái thời kỳ trước đây mà chúng ta có thể ngồi sau bàn phím và họ mua hàng và họ không biết đó là cái gì, mua từ ai. Không, với thời đại này họ mua và họ phải biết rằng ai bán hàng cho họ, ai chăm sóc họ và người đó tốt như thế nào, người đó có tư duy ra sao. Nên á, khách hàng chỉ chọn bạn khi mà bạn lộ diện và bạn cho họ thấy cái tư duy của bạn như thế nào, cho họ cảm được cái năng lượng của bạn rất là nhiệt tình, rất là tích cực, rất là yêu thương, rất là biết ơn và rất là nhiều cái giá trị nữa mà các bạn luyện được trong cái công việc này. Nên thứ nhất, hình đại diện của bạn chắc chắn là phải hình của bạn. Và có rất là nhiều cái app tuyệt vời luôn á cả nhà. Cho nên Cam Ly lúc nào cũng xinh đẹp hơn một chút thôi nha, chứ không phải là đi ra đường không ai nhận ra là không được. Vì mất công mình remove make up cái xong rồi đi gặp người yêu hoặc là đi gặp ông xã mà remove make up cái xong ông giả nhìn qua hết hồn là không có được, mà là mình phải là có một cái sự chân thật ở trong đó nữa. Mình tạo cho mình được một cái sự nổi bật, thu hút và rất là chân thành, rất là thực tế, được không cả nhà? Rồi những cái hình ảnh và video mà mình đưa lên là phải đẹp, sắc sảo, ấn tượng. Cả nhà có thấy là Cam Ly Group gặp mọi người đều chuẩn hết không? Ai cũng xinh đẹp, rất là tươi tắn, giàu năng lượng. Khi mà mình không làm mình không nói chuyện hay là mình đang làm một cái việc gì đó thì mình tạm thời tắt camera. Nhưng mà hễ mà mình xuất hiện là mình phải rất là năng lượng và rất là tươi tắn, rất là vui, rất là hào hứng đó. Thì mọi người hãy tập được cái cách đó. Và mình cũng là có một cái gương mặt rất là tuyệt vời. Và cái giá trị của cái gương mặt của mình đó là cái giá trị cao nhất trong tất cả mọi điều mà mình cần phải xây dựng. Thì tại sao mình không đưa ra để cho mọi người nhìn thấy được cái tốt nhất của mình. Rồi trên Facebook hoặc là trên YouTube, cái này Cam Ly đang nói chung nhiều cái trang, mà đặc biệt là Facebook và YouTube nha cả nhà, là những cái trang mà rất là thu hút. Còn ở Việt Nam thì có thêm Zalo nữa. Đó là những trang mà Cam Ly, những cái platform mà Cam Ly recommend cho mọi người. Còn những cái khác thì Việt Nam chưa có xài, như là Instagram hay là Twitter thì ít người xài hơn và giới trẻ nhiều hơn. Thì chúng ta cần phải bỏ lên những cái bài mà có giá trị, có nội dung, có tư duy cao để mà giúp cho bạn nổi bật và tăng uy tín trong cộng đồng và mạng xã hội. Cái điều này nó dễ không cả nhà? Quá là dễ luôn. Vì chỉ cần bạn chọn thôi mà. Bạn chọn thôi, bạn chọn được một cái bài giá trị, một cái tư duy tốt và chúng ta bám sát vào những cái tư duy mà chúng ta đã đồng ý cùng với nhau, đúng không? Đó là những cái giá trị của người thành công. Rồi chúng ta khen ngợi những người thành công, rồi chúng ta đưa những cái bài mà rất là tạo cảm hứng, rồi nói đến những cái về kinh doanh, về đầu tư thành công đó, chúng ta post lên trang của mình. Rồi về những cái bài video, những cái bài viết về sự hạnh phúc, thịnh vượng, sang trọng của tất cả các nước cũng đều rất là tốt. Và những cái điều tốt ở Việt Nam chúng ta cũng cần khoe chứ, đúng không? Và chúng ta đang bán những cái sản phẩm của Hoa Kỳ, cho nên chúng ta nói về Hoa Kỳ. Và các bạn sẽ được hướng dẫn là tại sao chúng ta nói điều đó, tại sao chúng ta hút được khách hàng, có cùng năng lượng, khách hàng có được một cái sự giàu có, và tại sao khách hàng lại theo đuổi mình để mà nhờ mình giúp nữa. Thì như vậy thì chúng ta
cần phải xây dựng để chúng ta đạt chuẩn là một GIA. Thì có rất là nhiều cái bài viết liên quan đến bất động sản Hoa Kỳ nè và thế giới nè, kèm theo những cái thông tin rất là tích cực và hình ảnh. Đó là do chúng ta lựa chọn. Rồi trên trang của Emica và US Home thì có một cái nguồn tài nguyên rất là lớn cho mọi người luôn, rất là lớn, để cho mọi người có thể chỉ cần chọn cái nào mà mình thích thôi, đó là mình có thể đăng lên. Mình có thể thay đổi cái thông tin, mình bỏ tên mình vào, mình bỏ số điện thoại của mình vào, và một khi bạn là GIA rồi thì bạn được xài cái nguồn tài nguyên đó miễn phí, miễn là bạn vẫn còn cảm ơn và vẫn còn biết ơn, vẫn đi theo cái giá trị của chúng ta. Tuyệt vời không cả nhà? Các bạn có biết là nguồn tài nguyên đó là đã xây 12 năm rồi và rất là nhiều chi phí, rất là nhiều công sức. Làm một cái video là nó tốn rất là nhiều cái năng lượng, thời gian và chi phí, có thể các bạn có biết. Và khi mà các bạn nhận được những cái nguồn tài nguyên rất là lớn đó rồi thì các bạn sẽ thấy rằng là mình cũng có được một cái tư duy rất là tuyệt đó, và mình lại trao đi, mình lại cho đi, rồi các bạn lại làm ra được những cái bài viết rất là tuyệt nè, rồi những cái video rất là tuyệt để mà các bạn cho đi cộng đồng. Vì càng cho đi lại càng thành công, đúng không cả nhà? Các bạn ghi nhớ cái điều này đó. Thí dụ như anh Trung Chính, tại sao ảnh lại ở trong cái nhóm gieo hạt? Nhóm gieo hạt là ý thức được cái việc là càng gieo thì càng thành công, muốn cái gì đó là mình gieo đi cái điều đó là thành công. Rồi chúng ta đăng những cái bài viết đó thường xuyên nè, rồi chúng ta có thể làm những cái video nữa, vừa viết mà vừa làm những cái video chia sẻ những cái kiến thức, những cái thông tin mà mình biết và mình thích. Ví dụ mình thích nước Mỹ hay mình đang thích kiếm nhà nước Mỹ cho mình đi, mình thấy nhà đẹp quá, mình thấy những cái hình này đẹp quá, mình đăng lên luôn, nói là và những cái nội dung content rất là đúng mà để mà thu hút người khác, thì bạn sẽ được hướng dẫn cầm tay chỉ việc những cái việc này luôn. Rồi làm video như thế nào thì bạn cũng được tham khảo những cái video mà Emica và US Home đã làm. Rồi Camly đã làm, rồi Ami đã làm, chị Ami đã làm, và rất là nhiều chuyên gia Facebooker và YouTuber đã tạo ra những cái YouTube rất là tuyệt vời, video rất là tuyệt vời. Các bạn cần học để mà có thể tạo ra được những cái thành phẩm như vậy, và tất cả những cái đó là những cái hạt mà bạn gieo hết á, nó sẽ trở lại với bạn rất là nhiều, rất là lớn. Luôn trau dồi bản thân để mà trở thành chuyên nghiệp và chân thành. Câu này lặp lại như cái slide trước nha. Chuyên nghiệp, tích cực, yêu thương, biết ơn và chân thành, thì chúng ta luôn trau dồi và luyện tập. Camly kể một cái câu chuyện này cho mọi người nghe nha. Có một cái anh chàng này, ảnh ở thành phố, nào giờ ảnh chưa bao giờ đi đến vùng quê hết á. Thì hôm đó thì ảnh được đi khám phá vùng quê, đồng quê rất là mát mẻ, vui tươi, cái gì ảnh nhìn ảnh cũng ngạc nhiên hết á. Xong rồi ảnh mới thấy có một cái vật thể gì nó lạ lắm nha. Wow, nó là không phải bằng nhựa, không phải bằng gỗ nha, nó cứng mà nó cũng không có mềm như nhựa, nó cái màu sắc nó cũng lạ, cái mùi của nó cũng rất là đặc trưng luôn. Xong rồi ảnh mới nói sao cái này nó lạ quá ha. Xong rồi ảnh mới lượm 2-3 cái gì đó, xong rồi ảnh đem về nhà, ảnh trưng, ảnh đem về nhà ảnh để. Thì ban đầu ảnh nói là cái này nó không có được thơm, nó không có được đẹp như gỗ, nó không có được cứng như gỗ, nó không có được vân vân, nhưng mà nó cũng hơi lạ, nhưng mà tôi là kệ, treo hàng lạ. Thế là ảnh treo lên trên tường nhà ảnh. Thì ảnh thì cũng có một số bạn, thỉnh thoảng thì ảnh cũng mời bạn ảnh tới nhà chơi, rồi bạn cũng ghé thăm này kia. Nhưng mà sau này, sau ảnh mà ảnh thấy người ta nghỉ chơi với ảnh, người ta cũng đi những người bạn mà rất là ngon lành, rất là giàu á,
rời đi. Rồi từ từ ảnh thấy là những người bạn mà hơi tiêu cực mà xấu xấu hôi hôi gì đó cũng đến nhà ảnh nhiều hơn. Xong rồi ảnh mới thấy ủa sao lạ vậy, cái năng lượng bữa nay của mình nó bị xuống rồi cái sự tích cực nó cũng xuống trở nên tiêu cực hơn. Xong rồi có người bạn ghé ngang qua nhà ảnh, rồi bỏ đi không nói tiếng nào hết. Rồi có những người ảnh kết bạn, ảnh mời đến nhà chơi rất là thạnh tình luôn, rồi đến rồi cũng bỏ đi, không nói lời nào hết. Rồi có người bạn đến nhà ảnh xong nói ủa sao ông treo phanh bò trong nhà ông vậy? Xong rồi cái anh chàng này bực mình quá, ông nói cái gì, sao mà ông hạ nhục tôi? Cái ông bạn này không trả lời, xong bỏ đi. Thì cái câu chuyện này nó có thể là một cái câu chuyện có thực hay là không có thực, Cam Ly không biết. Nhưng mà chúng ta hãy nghĩ đến cái nhà Facebook của mình xem chúng ta đang treo cái gì ở trong nhà của mình. Có thể là chúng ta thấy cái gì đó nó hay nó lạ và chúng ta đem về, chúng ta share về, chúng ta post lên trên tường nhà mình. Xong rồi những người bạn tầm cỡ hay là rất là tích cực hay là năng lượng gì đó từ từ bỏ đi thì chúng ta phải coi lại. Và từ từ những người bạn mà mình chưa muốn giao tiếp lại kéo vào mà không phải là để trầm trồ, mà kéo vào để mà chê, để mà khích bác, để mà xúc xỉm, để mà phán xét. Như vậy thì mình hãy xem lại mình đang kéo cái gì về nhà của mình nha. Vì Cam Ly đi dạo một vòng thì Cam Ly thấy có những bạn là đem về nhà mình những cái rất là tuyệt, những cái bài chia sẻ rất là thú vị này, những cái nội dung của người thành công, những điều rất là hay ho. Và có một số bạn thì share những cái điều mà bạn không có thích. Thí dụ như là chuyện đâm chém hay là chuyện tệ hại hay những cái chuyện gì đó. Và có những cái Facebook mà Cam Ly không có dám để friend tiếp tục nữa, phải unfriend đi. Vì lỡ may mà nếu như mình tiếp xúc tiếp thì mấy cái miếng phân bò đó nó bay qua nhà mình nó nằm thì sao? Cho nên là Cam Ly bỏ luôn. Nên trở lại là cẩn trọng với những điều mà bạn đang hút về và treo trong nhà của mình. Facebook đó là cái gương mặt, là một cái đại diện cho một cái thương hiệu cá nhân của bạn. Và bạn có biết rằng là cái thương hiệu cá nhân nó quan trọng nhất trên đời của bạn không? Đối với Cam Ly, nó là thương hiệu quan trọng nhất trên đời. Vì sao? Vì Cam Ly đã xây nhiều cái thương hiệu rồi, nhiều thương hiệu, Imica, US Home và nhiều công ty nữa. Nhưng mà chỉ có cái thương hiệu bản thân mình thì nó mới đi với mình mãi mãi. Nó mới đi là mình mở trên YouTube hay là mình tạo trên một cái mạng xã hội gì đó mới tin luôn thì người ta cũng ào người ta kết bạn với mình. Và Cam Ly cũng mới xây cái Facebook thôi mà cũng được ao là 5.000 friend luôn rồi đó. Và bây giờ phải unfriend một số người mà chưa có đồng thanh lắm, để mà tiếp thêm những bạn đồng thanh trong GA vào nè. Thì Cam Ly thấy rằng cái độ quan trọng của cái thương hiệu cá nhân mình đi đâu nó cũng đi theo mình. Mình làm cái nghề gì nó cũng đi theo mình. Và những cái người mà mình đã thu hút rồi đó thì họ luôn ở với mình. Các bạn có thấy cái điều đó nó quan trọng cực kỳ không? Nên cái việc mà xây dựng thương hiệu cá nhân đó là quyền lợi của bạn. Đó là quyền lợi rất là đắt giá và rất là giá trị của bạn. Và hôm nay bạn nghe được nội dung này thì hãy mau mà xây cái thương hiệu của bạn. Và xây làm sao cho nó tốt, nó đẹp, nó đẳng cấp, nó có năng lượng tốt, nó có những cái giá trị cao, để mà mình hút được những cái người bạn rất là đẳng cấp nha. Và rất là cẩn trọng với cái gì mà mình không biết đó là cái gì
nha các bạn. Rồi